Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình cơ bản các tính năng trên router MikroTik để một mạng LAN có thể ra được Internet. Mình đang sử dụng một mô hình đơn giản, hệ thống mạng của mình chỉ bao gồm một mạng LAN duy nhất có giải IP là 192.168.1.0/24, gateway là 192.168.1.1 được đặt trên MikroTik. DHCP mình cũng cấu hình trên MikroTik để cấp IP cho người dùng luôn. Khi đó toàn bộ mạng LAN phía bên dưới này đều nhận IP cấp từ MikroTik. VLAN mình sử dụng luôn VLAN 1 nên các switch access bên dưới này chúng ta sẽ không cần phải cấu hình. Các bạn chỉ cần cắm dây mạng từ MikroTik xuống các switch hoặc giữa các switch với nhau là được. Với mô hình này thì chúng ta sẽ có 7 bước cơ bản để cấu hình cho một hệ thống mạng có thể hoạt động được. Mình sẽ đi vào chi tiết từng bước. Thông thường khi mà các bạn đăng ký một gói Internet, ISP sẽ cung cấp cho các bạn một thiết bị modem và tài khoản PPPoE. Các bạn sẽ cần cấu hình PPPoE trên các modem này. Tuy nhiên nếu các bạn muốn quay PPPoE trên MikroTik thì các bạn sẽ cần phải cấu hình modem này sang chế độ Brick. Sau đó cắm một dây LAN từ modem này xuống MikroTik. Khi đó modem này chỉ giống như một thiết bị nối dây, convert từ cổng quang của nhà mạng thành cổng đồng thôi. Trong trường hợp các bạn muốn bỏ hẳn modem này đi thì thiết bị MikroTik của chúng ta phải có các cổng GPON hoặc cổng quang SFP và các bạn mua thêm các module GPON về sử dụng. Khi đó đường quang của nhà mạng kéo đến, các bạn có thể cắm trực tiếp vào các cổng GPON hoặc module GPON này trên router MikroTik và quay PPPoE như bình thường. Để cấu hình modem sang Brick thì các bạn liên hệ với bên nhà mạng. Các bạn có thể gọi hotline hỗ trợ để yêu cầu họ Brick modem cho nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ cần truy cập vào router MikroTik để thực hiện cấu hình. MikroTik sẽ sử dụng một phần mềm là Winbox. Các bạn có thể download tại trang chủ của hãng. Các bạn nên vào trang chủ của hãng để tải bản mới nhất nhé. Do một số router yêu cầu bản mới thì mới có thể cấu hình được. Nếu các bạn download bản cũ ở trên mạng thì có thể sẽ phải upgrade lên. Các bạn truy cập vào trang mikrotik.com. Vào menu software. Sau đó tải bản Winbox 32 bit hoặc 64 bit tùy theo hệ điều hành của máy tính. Sau khi tải về thì các bạn mở phần mềm này lên. Hiện tại MikroTik cho phép phần mềm Winbox giao tiếp với router thông qua cả địa chỉ IP hoặc địa chỉ MAC. Do vậy thì các bạn chỉ cần cắm máy tính và router cùng giải LAN là được. Có thể cắm chung switch, khác switch hoặc nối trực tiếp, miễn sao là hai thiết bị thuộc chung VLAN. Chuyển sang tab Neighbor. Các bạn sẽ thấy các router MikroTik hiển thị ở đây. IP mặc định là 192.168.88.1. Các bạn có thể đặt IP laptop cùng giải này để truy cập cũng được. Khi các bạn click vào IP thì nó sẽ hiển thị IP trong mục Connect to, nghĩa là các bạn đang kết nối thông qua IP. Còn các bạn click vào cột địa chỉ MAC thì nó sẽ hiển thị địa chỉ MAC ở phía trên, nghĩa là các bạn đang kết nối vào router thông qua địa chỉ MAC. Tuy nhiên thì mình khuyên các bạn nên kết nối theo địa chỉ MAC để khi chúng ta thay đổi IP trên router thì sẽ không cần phải kết nối lại với IP mới. Đăng nhập với tài khoản mặc định là admin và password để trống. Nhấn Connect. Click OK. Lần đầu đăng nhập thì router sẽ hỏi các bạn có muốn đổi password để đăng nhập vào router không. Các bạn có thể cấu hình mật khẩu luôn ở đây. Password để trống và nhập pass mới vào. Như vậy là các bạn đã truy cập được vào router thông qua phần mềm Winbox để cấu hình. Tiếp theo chúng ta sẽ quay PPPoE trên cổng nối lên modem nhà mạng như trong mô hình của mình là port 1. Và modem này mình đã brick xong. Các bạn click vào menu PPP. Trong table interface đầu tiên này, nhấn vào dấu cộng và chọn PPPoE Client. Trong table General, nhập tên cho cổng PPPoE. Interface chọn port 1. Chuyển sang tab Dial Out. Nhập tài khoản PPPoE vào phần User và Password ở đây là xong. Sau mỗi bước cấu hình thì các bạn nhấn Apply và OK là được. Để kiểm tra xem các bạn đã cấu hình thành công hay chưa, các bạn truy cập vào menu IP, Address. Router nhận được IP1 trên cổng PPPoE mà các bạn vừa cấu hình là OK. Có một số trường hợp mình cấu hình thì phải khởi động lại router thì nó mới nhận được IP1. Nên nếu các bạn quay xong mà vẫn không nhận được IP1 thì có thể thử khởi động lại nhé.
Nếu vẫn chưa nhận được IP thì các bạn chỉ cần kiểm tra tài khoản PPPoE đúng là được. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cấu hình Bridge Interface cho phần mạng LAN bên dưới. Bridge trên MikroTik đơn giản là các bạn gom nhiều cổng khác nhau trên MikroTik chung vào một mạng LAN thôi. Ví dụ mô hình của mình chỉ có một mạng LAN là giải 192.168.1.0/24, nhưng trên MikroTik mình có 2 dây nối xuống 2 switch bên dưới. Do vậy mình sẽ cần cấu hình một bridge để gom hai cổng này chung vào LAN của mình. Trong trường hợp các cổng không ở trong bridge thì nó sẽ là các cổng layer 3 riêng biệt. Các bạn vào menu Bridge. Mặc định thì trên router đã có một cổng Bridge rồi, các bạn có thể kích đúp vào để edit luôn cổng này. Thay đổi phần name để dễ phân biệt, mình sẽ đặt là LAN 192. Hoặc nếu các bạn muốn tạo thêm các bridge cho mạng LAN khác thì các bạn nhấn vào dấu cộng. Sau đó đặt tên cho bridge là xong. Chuyển sang tab port. Các cổng mặc định đều đã được cấu hình vào bridge default của router. Các bạn có thể cấu hình lại tùy theo nhu cầu. Các bạn có thể xem trong cột bridge để biết được các interface của mình đang được cấu hình vào bridge nào. Các interface chung một bridge sẽ chung LAN. Nếu các bạn muốn chuyển cổng sang bridge khác thì chỉ cần kích đúp vào interface. Chọn bridge mới cho interface là xong. Một số dòng router cao cấp thì có thể sẽ không có bridge mặc định. Khi đó các bạn cũng chỉ cần tạo mới bridge và export vào theo đúng mô hình là được. Trong trường hợp các bạn chỉ có một cổng nối xuống mạng LAN thì các bạn có thể sử dụng link layer 3 hoặc bridge đều được. Nó chỉ khác phần các bạn sẽ đặt IP ở đâu thôi. Sau khi cấu hình xong bridge thì các bạn sẽ cần đặt IP cho bridge. IP này sẽ là IP gateway cho mạng LAN, như trong mô hình của mình là 192.168.1.1. Các bạn vào menu IP, Address. Mặc định thì nó đã có IP 192.168.88.1 rồi, nên mình sẽ edit lại IP này. Trong trường hợp router không có IP mặc định, các bạn chỉ cần click dấu cộng, đặt IP và chọn interface là bridge các bạn đã cấu hình ở trên. Mình sẽ edit IP mặc định về IP 192.168.1.1/24. Interface sẽ là bridge LAN 192. Tiếp theo chúng ta sẽ cấu hình DNS server và DHCP server để copy IP cho người dùng. DNS mình sẽ dùng của Google là 8.8.8.8, còn IP mình sẽ cấp từ IP.1.10 đến 254. Các bạn vào menu IP, DNS. Nhập DNS vào phần server. Nếu các bạn muốn nhập nhiều server thì nhấn vào dấu mũi tên đi xuống này. Mình sẽ để 2 server thôi. Tiếp theo các bạn vào menu IP, DHCP server. Mặc định router cũng có một pool rồi, mình sẽ xóa pool này đi. Để xóa thì các bạn nhấn dấu trừ là được. Để tạo một pool mới thì các bạn nhấn vào DHCP Setup để cấu hình nhanh. Chọn interface là bridge LAN 192. Interface sẽ là 192.168.1.0/24. Nó sẽ tự động lấy theo IP các bạn đã cấu hình trên bridge LAN 192. Gateway để mặc định là IP 192.168.1.1 trên MikroTik. Address Give Out là giải IP mà các bạn cấp cho người dùng. Mình sẽ cấp từ IP.1.10 đến 254. Nhập DNS server vào.
Lease time là thời gian mà DHCP sẽ cấp một IP cụ thể cho một máy tính khác nếu như có một máy tính đã nhận IP này trước đó hiện tại không online. Nếu người dùng di chuyển liên tục như mạng cho khách ra vào thì các bạn nên để lease time này thấp thôi. Còn cho người dùng thì các bạn có thể để lên 24 tiếng tùy nhu cầu thôi. MikroTik sẽ tạo một DHCP server ở đây. Các bạn có thể xem lại IP trong tab Network. Tải IP cấp cho người dùng thì các bạn xem trong menu IP. Pool. Các bạn có thể edit lại nếu muốn. Cuối cùng các bạn sẽ cấu hình NAT để cho phép mạng LAN đi ra ngoài Internet. Các bạn vào menu IP, Firewall, chuyển sang tab NAT, nhấn dấu cộng để tạo NAT rule mới. Trên sẽ là SRC NAT. Click vào Out Interface và chọn cổng mà các bạn quay PPPoE. Chuyển sang tab Action. Chọn Action là Masquerade. Nhấn Apply. Như vậy là xong. Mình sẽ cắm laptop vào mạng để test thử. Mình sẽ để nhận IP động. Máy tính của mình đã nhận được IP thuộc giải 192.168.1.0/24 và đã có thể ra Internet. Đây là thông tin máy tính của mình. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình cơ bản router MikroTik. Nếu các bạn gặp khó khăn gì có thể comment bên dưới video để mọi người cùng khắc phục nhé. Đừng quên like, share và subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.